Lời đáp trả của Hứa Khải về vụ bê bối cờ bạc đã đến. Từ Lệ Sa đã xóa bình luận của mình, và những người trong ngành ám chỉ cô ấy là kẻ vô liêm sỉ. Từ hoàng tử bé hoành điếm đến vua bài, ngân sách cờ bạc hàng năm của Hứa Khải đã bị phanh phui vượt quá 1 triệu nhân dân tệ. Bạn gái cũ của anh, Từ Lệ Sa, đã nhanh chóng xóa hồ sơ chuyển khoản, khiến giới giải trí lên tiếng chỉ trích. Các chuyên gia pháp lý chỉ ra rằng việc thắng thua hàng chục ngàn nhân dân tệ một lần là vượt xa phạm vi giải trí, và có thể dẫn đến án tù từ 3 đến 10 năm. 3 bộ phim sắp tới của anh đã bị hủy bỏ khẩn cấp. Lời đáp trả của Hứa Khải về vụ bê bối cờ bạc đã đến. Từ Lệ Sa đã xóa bình luận của mình, và người trong cuộc ám chỉ cô ấy là kẻ vô liêm sỉ. Giới thiệu, ruộng dưa lại bùng nổ, sự biến hình kỳ diệu từ hoàng tử hoành điếm thành vua bài. Hỡi khán giả, hãy tập trung lại, dưa chín chưa? Ngày 8 tháng 9 năm 2025, Hứa Khải từng là một nhân vật được yêu mến nhờ vai diễn phó sát phó Hằng trong Diên Hy Công Lược đã bị vạch trần vì tội tổ chức cờ bạc lâu năm. Biệt thự hoành điếm của anh ta đã bị biến thành một sòng bạc tư nhân với số tiền thắng thua mỗi lần lên đến hàng chục ngàn nhân dân tệ và tổng doanh thu hàng năm vượt quá 1 triệu nhân dân tệ. Chỉ sau một đêm, anh ta đã từ hoàng tử hoành điếm trở thành vua bài, hoàn toàn trái ngược với sự sụp đổ nhân cách của anh ta. Điều đáng nói hơn là bạn gái cũ của anh, Từ Lệ Sa, sau đó đã đăng lại những tiết lộ này và bổ sung bằng chứng, bao gồm cả hồ sơ chuyển khoản, khẳng định các giao dịch này là tiền cờ bạc. Tuy nhiên, cô ấy đã xóa phản hồi của mình vài giờ sau đó, khiến vụ bê bối càng thêm rối ren. 5. 6. Dưới đây, chúng tôi sẽ đi sâu vào các trò chơi tiền bạc và những quy tắc ngầm của ngành công nghiệp giải trí đằng sau trò cờ bạc này, sử dụng góc nhìn kép, diễn giải pháp lý nghiêm túc kết hợp với bình luận hài hước. Những cảnh nhân vật sụp đổ nổi tiếng, từ hoàng tử bé hoành điếm đến vua bài. Sự tương phản của Hứa Khải không chỉ giới hạn ở danh xưng anh ta từng diễn xuất đáng thương trước ống kính và ăn mì gói làm hai nửa, nhưng thực tế anh ta thua rồi thắng hàng chục ngàn nhân dân tệ chỉ trong một ván trên bàn cờ bạc. Ngay khi Disney cộng mua bản quyền nước ngoài của Midnight Return với giá cao, anh ta đã sớm bị cảnh sát Chiết Giang để mắt đến vì tích lũy hàng triệu đô la tiền cờ bạc mỗi năm. Cú xoay chuyển thần kỳ này có thể được coi là một ví dụ mới về sự sụp đổ của ngành giải trí. Đánh giá sự kiện, từ rạn nứt tình cảm đến ranh giới pháp lý, Rashomon này đã leo thang như thế nào? Phân tích chuỗi bằng chứng cốt lõi, hồ sơ chuyển giao, video khói và hồ sơ trò chuyện, bí mật bằng chứng viết, mã ngân hàng ngầm, cho giao dịch chuyển khoản 6.000 nhân dân tệ vào ngày 30 tháng 12 năm 2021, khi đang quay phim Tuyết Ưng Vương tại Hoành Điếm. Hứa Khải được cho là đã tổ chức một ván bài poker tại dinh thự số 1 Nam Giang của mình và thắng 8.000 nhân dân tệ chỉ trong hơn 10 phút. 6.000 nhân dân tệ trong số tiền này đã được bạn bè poker của anh chuyển vào tài khoản của bạn gái cũ Từ Lệ Sa theo 3 đợt. Khoản tiền này hoàn toàn trùng khớp với tranh cãi tình cảm của Từ Lệ Sa vào tháng 8 năm 2024. Trong đó cô đề cập đến việc nhận được khoản chuyển khoản 6.000 nhân dân tệ trong thời gian họ yêu nhau. Sự trùng lặp cao về cả mốc thời gian và số tiền đã khiến cư dân mạng nói đùa rằng giấy chuyển khoản trông giống như một mật mã từ một ngân hàng ngầm. Bằng chứng video, mật khẩu voice print trong khói. Vào ngày 4 tháng 5 năm 2023, một video từ khách sạn Wanda Vista ở Thanh Đảo cho thấy khói bốc lên xung quanh một bàn chơi bài hình tròn, cùng với tiếng sáo bài và tiếng nói chuyện rõ ràng. Người tố giác khẳng định rằng những giọng nói này rất giống với giọng nói của Hứa Khải trong một cuộc phỏng vấn trên chương trình Tạp Kỹ. Video quay trong thời gian Hứa Khải đang quay phim You Are More Beautiful Than the Starlight, và bối cảnh cũng như dòng thời gian trùng khớp với lịch trình làm việc của anh. Tuy nhiên, khuôn mặt của anh không được ghi lại. Các chuyên gia đã chỉ ra rằng việc so sánh dấu vân tay giọng nói không qua giám định pháp y không có giá trị ràng buộc pháp lý. Đảng quay lưng lại với đảng. Hồ sơ trò chuyện từ bí mật thành cuộc chiến đến chết. Ảnh chụp màn hình các cuộc trò chuyện do Từ Lệ Sa cung cấp cho thấy Hứa Khải liên tục nói với cô rằng nhớ giữ bí mật nhé, vòng tròn này rất nhỏ và nhất định phải giữ bí mật. Thậm chí còn kịch tính hơn là việc bạn gái cũ này, người đã được yêu cầu giữ bí mật, cuối cùng đã chọn công khai bằng chứng với thái độ kiên quyết, một lời tuyên bố hoặc một lá thư, một lời nói, cả một cuộc đời. Thêm vào đó là sắc thái gây tranh cãi về sự trả thù tình cảm cho độ tin cậy của bằng chứng. Một hướng dẫn hợp lý để xem xét vụ việc. Mặc dù chuỗi bằng chứng hiện tại cho thấy đây là một vụ chơi bài, chuyển tiền và che giấu có chủ đích, nhưng vẫn không thể bỏ qua những sai sót quan trọng. Các khoản chuyển tiền không được dán nhãn tiền cờ bạc, video không quay toàn cảnh và động cơ của các bên còn nhiều nghi vấn. Một phán quyết pháp lý thực sự đòi hỏi cảnh sát phải điều tra thêm về bản chất của các khoản tiền và hoạt động liên quan. Diễn giải pháp lý, đây không chỉ là chơi mặt trược cho vui. Hậu quả tiềm ẩn của việc đánh bạc hàng triệu đô la là gì?
Liệu việc thắng hay thua vài trăm nhân dân tệ khi chơi mặt trược với bạn bè và hàng chục ngàn nhân dân tệ khi chơi mặt trược với người nổi tiếng có thể được coi là giống nhau không? Câu trả lời là, luật pháp từ lâu đã vạch ra ranh giới đỏ. Tan Minh Tao, luật sư tại công ty luật Bắc Kinh Trung Nguyên, Tây An, chỉ ra rằng sự khác biệt chính giữa giải trí và cờ bạc nằm ở việc hoạt động này có vì lợi nhuận hay không. 2. Ẩn dụ pháp lý, giúp bạn hiểu ngay tội tụ tập đánh bạc bằng bị cấm chơi trò chơi có người gian lận trong nhóm. Nếu tổ chức đánh bài cho 3 người trở lên, tổng số tiền lời khi chia bài vượt quá 5.000 tệ hoặc tổng số tiền đánh bạc đạt 50.000 tệ thì có thể bị xử phạt hình sự. Tội mở sòng bạc, đóng cửa quán cà phê internet bất hợp pháp. Nếu sử dụng biệt thự của mình làm căn cứ trò chơi bài cố định và nhận hoa hồng, bạn có thể bị phạt tới 10 năm tù. Tiền cờ bạc của người bình thường so với người nổi tiếng có bao nhiêu phiếu lương khác biệt. Tỉnh Chiết Giang quy định 200 nhân dân tệ tiền cược được coi là cờ bạc lớn, nhưng cái gọi là một lần thắng hoặc thua hàng chục ngàn nhân dân tệ có nghĩa là gì? Với mức lương hàng tháng 5.000 nhân dân tệ, thua 30.000 nhân dân tệ đồng nghĩa với 6 tháng lao động vô ích, và 1 triệu nhân dân tệ tiền cược cờ bạc hàng năm đồng nghĩa với 20 năm lương. Số tiền này vượt xa khái niệm giải trí, hình phạt hành chính, tạm giam từ 5 đến 15 ngày cộng phạt tiền từ 500 đến 3.000 nhân dân tệ, vài nghìn nhân dân tệ cho một giao dịch đánh bạc. Hình phạt hình sự tổ chức đánh bạc, phạt tù đến 3 năm cộng phạt tiền, sẽ khởi tố vụ án nếu số tiền đánh bạc là 5.000 nhân dân tệ hoặc số tiền vốn đánh bạc là 50.000 nhân dân tệ. Điều hành sòng bạc, phạt tù từ 3 tháng 10 năm cộng phạt tiền. Cục Công an thành phố Đông Dương đã bắt đầu điều tra vụ án, và việc điều tra thường mất không quá 30 ngày. Sự khác biệt giữa giải trí và cờ bạc không phải ở số tiền liên quan, mà là ranh giới đỏ của pháp luật. Động đất trong ngành, các thương hiệu chấm dứt hợp đồng chỉ sau 1 đêm và 3 bộ phim sắp ra mắt đã bị hoãn lại. Sau khi vụ bê bối cờ bạc của Hứa Khải bị phanh phui, các thương hiệu và nhà đầu tư đã phản ứng với tốc độ nhanh như sách giáo khoa để cắt giảm tổn thất. 3 thương hiệu tuyên bố chấm dứt hợp đồng, 5 hợp tác bị đình chỉ và ước tính bồi thường vi phạm hợp đồng vượt quá 50 triệu nhân dân tệ. 22 buổi phát trực tiếp của một thương hiệu đồng hồ xa xỉ đã ngay lập tức xóa tất cả đồng hồ mang thương hiệu Hứa Khải, và nhân viên dịch vụ khách hàng đã thay đổi thông báo của họ thành không hợp tác vào lúc này, như thể mối quan hệ đối tác trước đó chưa từng tồn tại. Về mặt dự án phim điện ảnh và truyền hình, 3 bộ phim sắp ra mắt, Truy sát hỏa hoạn, Âu Xuân Nhất và Bán kính 800m đang gặp khủng hoảng. Nhà sản xuất đã thay poster cá nhân bằng ảnh chân dung tập thể chỉ sau 1 đêm. Lệnh nghe trộm, ban đầu dự kiến khởi quay vào ngày 24 tháng 9, đã bị trì hoãn vô thời hạn do sự thay thế của Hứa Khải. Nhà sản xuất Trần Nhất Đào không khỏi gửi lời nhắn đến Từ Lệ Sa, gần ổn rồi. Lô rất tàn khốc của chủ nghĩa tư bản, khi một nghệ sĩ bị gắn mác bất hợp pháp và phi đạo đức, quy trình ra quyết định của thương hiệu ngay lập tức bị rút ngắn lại. Từ khâu thẩm định pháp lý đến tuyên bố quan hệ công chúng, tốc độ thậm chí còn nhanh hơn cả việc người hâm mộ kiểm soát bình luận. Xét cho cùng, so với hàng chục triệu đô la tiền quảng cáo, nguy cơ dư luận che chở cho một nghệ sĩ tồi chính là tự sát thương mại. Thực sự, bạn gái cũ của Hứa Khải, Từ Lệ Sa, bị cáo buộc tham gia đánh bạc dài hạn với người khác với số tiền thắng thua lên tới hàng triệu nhân dân tệ. Bằng chứng bao gồm hồ sơ chuyển tiền và video. Điều này củng cố thêm những cáo buộc ngoại tình trước đó, và mặc dù cảnh sát Hoành Điếm đã vào cuộc, Hứa Khải và nhóm của anh ta vẫn im lặng. Dư luận vẫn tiếp tục dậy sóng về hành vi đánh bạc bất hợp pháp của các nhân vật công chúng. Tin tức tiêu cực trong giới giải trí luôn nối tiếp nhau. Gần đây, hoạt động cờ bạc kéo dài của Hứa Khải đã trực tiếp dẫn đầu danh sách tìm kiếm thịnh hành trên Weibo, đẩy nam diễn viên vốn đã gây tranh cãi này trở lại vị trí hàng đầu trong dư luận. Nguyên nhân của tất cả những điều này có thể bắt nguồn từ một loạt tiết lộ của bạn gái cũ Từ Lệ Sa. Trước đó, Từ Lệ Sa đã từng vạch trần những tin tức tiêu cực về Hứa Khải, cáo buộc anh ta lừa dối bạn đời và vu khống đồng nghiệp trong thời gian yêu đương, gây tổn hại nghiêm trọng đến danh tiếng của anh ta. Ngay khi cư dân mạng nghĩ rằng những tiết lộ này đã lắng xuống và thậm chí trở nên nhàm chán, Từ Lệ Sa lại tung ra một cú sốc khác, cáo buộc Hứa Khải cờ bạc dài hạn. Điều này ngay lập tức gây ra làn sóng tranh luận sôi nổi trên mạng, bởi cờ bạc còn nghiêm trọng hơn cả lừa dối. Theo lời khai, Hứa Khải có một nhóm bạn thường xuyên chơi bài, tụ tập đánh bạc trong thời gian dài, mỗi lần thắng thua đều lên đến hàng chục ngàn tệ, tổng cộng cả năm lên đến 1 triệu tệ. Để che giấu hành vi của mình, Hứa Khải thậm chí còn dùng biệt thự của mình ở Hoành Điếm làm nơi tụ tập bí mật, nghĩ rằng có thể trốn đi chơi bài mà không bị phát hiện. Hành vi này khiến nhiều cư dân mạng đùa rằng hắn đã trực tiếp thăng cấp từ tiểu hoàng tử Hoành Điếm lên vua bài. Ban đầu, những người hâm mộ trung thành của Hứa Khải không tin vào tin tức này và tìm cách bao biện cho thần tượng, mãi cho đến khi những bằng chứng như ảnh chụp màn hình tin nhắn có hồ sơ chuyển nhượng và video liên quan được công bố,
người hâm mộ mới hoàn toàn im lặng. Quan trọng hơn, những bằng chứng này còn ám chỉ Từ Lệ Sa, người trước đó đã vạch trần chuyện ngoại tình của Hứa Khải. Mặc dù bằng chứng không bị rò rỉ trực tiếp từ tài khoản mạng xã hội của cô, nhưng những đoạn ghi âm tin nhắn bị paparazzi phát hiện chính xác là những cuộc trò chuyện giữa Hứa Khải và Từ Lệ Sa. Bất kỳ ai tinh ý đều có thể thấy rằng Từ Lệ Sa rất có thể có liên quan đến vụ việc này. Trên thực tế, việc người nổi tiếng thích chơi bài không phải là hiếm. Nhiều người nổi tiếng đã bị chụp ảnh tại sòng bạc ở nước ngoài hoặc tại các khu vực hợp pháp, nhưng trường hợp của Hứa Khải lại hoàn toàn khác. Anh ta mở sòng bạc ngay tại nhà riêng. Hành vi đánh bạc theo nhóm rõ ràng là vi phạm pháp luật ở Trung Quốc. Hơn nữa, xét theo chi tiết tiết lộ, những nội dung này không phải là vô căn cứ, cũng có thể được chứng thực qua những tiết lộ trước đây của Từ Lập Sa. Khi Từ Lệ Sa vạch trần chuyện ngoại tình của Hứa Khải, cô ấy nói rằng Hứa Khải chỉ chuyển tiền cho cô ấy một lần trong suốt thời gian yêu nhau, tổng cộng là 6.000 nhân dân tệ. Số tiền này là do một người bạn chơi bài làm cô ấy mất. Hứa Khải thậm chí còn nhờ người bạn đó chuyển tiền thành 3 đợt, mỗi đợt 2.000 nhân dân tệ và dặn Từ Lệ Sa giữ bí mật. Giờ đây, xét đến những tiết lộ về cờ bạc, sự thận trọng của Hứa Khải lúc đó cho thấy rõ ràng anh ta biết hành vi của mình sẽ ảnh hưởng thế nào nếu bị vạch trần. Nhưng dù vậy, anh ta vẫn không kiềm chế được. Ngoài ra, còn có bằng chứng cho thấy Hứa Khải không ngừng đánh bạc trong quá trình quay phim You Are More Beautiful Than the Star tại Thanh Đảo vào tháng 5 năm 2023. Khi đó, anh đang ngồi chơi bài trong khách sạn với bạn bè và liên tục phì phèo thuốc lá trong suốt quá trình quay, trông rất ngầu. Ai cũng biết cờ bạc là bất hợp pháp, là một người của công chúng. Hứa Khải hẳn phải nhận thức được mức độ nghiêm trọng của tình hình, vậy mà anh ta vẫn tiếp tục làm vậy. Thật dễ hình dung việc minh oan cho anh ta sẽ khó khăn đến mức nào. Sở Công an Hoành Điếm đã ghi nhận vụ việc, nhưng Hứa Khải và cơ quan của anh ta vẫn chưa lên tiếng. Ngay cả cấp trên của anh ta, Vu Chính, cũng không thể liên lạc qua điện thoại. Nhiều cư dân mạng than thở rằng lần này Hứa Khải thật sự đã chạm đến giới hạn. Anh ta có thể khiêu khích bất kỳ ai, ngoại trừ Từ Lệ Sa, người có rất nhiều bằng chứng. Sau đó, Từ Lệ Sa cũng công khai đáp trả, nói rằng cô thực sự không thể chịu đựng được bạo lực mạng. Cô đã cho Hứa Khải rất nhiều cơ hội trong suốt thời gian này, nhưng chưa bao giờ nhận được lời xin lỗi chính thức. Giờ mọi chuyện đã phát triển đến mức này, tất cả đều là do Hứa Khải tự lựa chọn. Từ những ghi chép trong cuộc trò chuyện mà cô chia sẻ, có thể thấy cô đã yêu cầu Hứa Khải xin lỗi công khai hoặc nói chuyện chi tiết trực tiếp, nhưng những yêu cầu này đều bị đối phương phớt lờ. Từ Lệ Sa còn nhắc đến việc Hứa Khải có lẽ không ngờ mình lại nắm giữ nhiều thông tin chấn động như vậy, huống chi là trực tiếp vạch trần. Càng đáng phẫn nộ hơn là, trước đây, dịch căng đan giữa Hứa Khải và Triệu Tình từng là đề tài nóng hổi. Ban đầu, mọi người đều cho rằng Triệu Tình đã xen vào chuyện tình cảm giữa Hứa Khải và Từ Lệ Sa. Kết quả là, những tiết lộ sau đó cho thấy Triệu Tình còn có bạn trai khi ở bên Hứa Khải, và cả hai được coi là tình nhân của nhau. Mặc dù ban đầu Vu Chính kịch liệt phủ nhận cáo buộc, nhưng anh đã im lặng sau khi nhật ký trò chuyện giữa bạn trai cũ của Triệu Khánh và paparazzi, cùng với những bức ảnh thân mật của hai người, bị rò rỉ. Ngay cả khi bằng chứng ngày càng đầy đủ, một số người hâm mộ Hứa Khải vẫn khăng khăng cho rằng việc chơi bài với bạn bè tại nhà chỉ là một buổi tụ tập, không phải sự kiện lớn, và chỉ đơn giản là giải trí giữa bạn bè, bất chấp việc thắng thua. Nhưng bất kỳ ai có con mắt tinh tường đều có thể thấy rằng trò giải trí dễ dàng kiếm được hàng chục ngàn đô la và tạo ra doanh thu hàng năm hơn 1 triệu đô la này đã vượt xa phạm vi của trò chơi bài thông thường từ lâu và đã bị nghi ngờ là bất hợp pháp. Hơn nữa, nếu thực sự không có vấn đề gì, Hứa Khải đã không yêu cầu Từ Lệ Sa giữ bí mật. Một số người cũng chỉ trích Từ Lệ Sa, cho rằng cô cũng tham gia đánh bạc. Dựa trên nhật ký trò chuyện mà cô yêu cầu Hứa Khải giải thích luật chơi, có thể cô đã tham gia. Dù sao đi nữa, tranh cãi cốt lõi xung quanh vụ bê bối cờ bạc kéo dài của Hứa Khải vẫn không thay đổi. Cuộc chiến dư luận, cuộc chiến bảo vệ người hâm mộ so với tiêu dùng hợp lý, ngụ ý của người trong cuộc rằng cô ấy vô liêm sỉ, gây tranh cãi. Sự việc đã lan truyền khắp Internet với 500.000 lượt thảo luận chỉ trong vòng 3 giờ sau khi được đăng tải. 67% cư dân mạng đồng tình rằng cần xử lý nghiêm khắc hành vi vi phạm của người nổi tiếng, trong khi 33% băn khoăn giữa việc gọi cảnh sát trình diện và chứng minh hồ sơ chuyển nhượng. Cuộc chiến bảo vệ người hâm mộ được ví như một bộ phim võ thuật cung đấu. Fan club xóa ảnh chỉ sau một đêm. Host của siêu chủ đề đăng bài viết dài chờ đợi sự thật, nhưng bị fan cũ phản pháo. Người đại diện đăng ảnh trà trắng trong vòng tròn bạn bè với dòng chữ người vô tội thì vô tội và bị mắng đến mức phải đóng bình luận. Fan tự bào chữa rằng chỉ là trò giải trí của bạn bè, và cư dân mạng ngay lập tức đưa ra lời chỉ trích gay gắt rằng thắng thua hàng chục nghìn nhân dân tệ một lần đã vượt xa phạm vi giải trí. Phản ứng của những người trong giới đã đẩy cốt truyện lên đến đỉnh điểm. Nhà sản xuất Trần Nhất Đào ám chỉ Từ Lệ Sa tiết lộ thông tin quá mức. Vu Chính cáo buộc cô
lợi dụng sự nổi tiếng và lan truyền tin đồn, đồng thời nhấn mạnh cảnh sát đã được báo cáo, đạo diễn Từ Kiến đăng trên Weibo, chia tay xong là hỏng bét, thật vô liêm sỉ, và đính kèm ảnh chụp chung với Hứa Khải. Anh bị cáo buộc công khai xúc phạm Từ Lệ Sa, gây ra tranh chấp ranh giới giữa, tiết lộ mâu thuẫn tình cảm và xâm phạm quyền danh dự. Suy ngẫm sâu sắc, từ Hoàng Hải Bác đến Hứa Khải, tại sao trong ngành giải trí luôn có những người đánh cược tương lai? Vụ bê bối cờ bạc của Hứa Khải không phải là trường hợp cá biệt. Từ năm 2020 đến năm 2025, 17 nghệ sĩ đã bị xử phạt hành chính vì hành vi liên quan đến cờ bạc, 4 người bị kết án, và các sản phẩm liên quan chịu thiệt hại hơn 1,2 tỷ nhân dân tệ. 12 tại các hãng phim và truyền hình như Hoành Điếm, việc chơi bài có thưởng từ lâu đã là một bí mật công khai. Một số người ca ngợi nó là xây dựng đội nhóm, nhưng lại phớt lờ định nghĩa rõ ràng của luật về vì lợi nhuận. Giao thông không phải là bùa hộ mệnh, luật pháp mới là điều cốt lõi. Thắng hay thua trên bàn poker chỉ là nhất thời, nhưng thắng hay thua trong đời là cả cuộc đời. Những trường hợp như Dicky Trương suýt phá sản vì nợ cờ bạc và Trang Giai từ nhà vô địch thế giới trở thành hình mẫu tiêu cực là một lời cảnh báo. Thứ mất đi ngoài bàn cờ bạc không chỉ là tiền bạc mà còn là niềm tin của công chúng và sự nghiệp. Những người của công chúng có nguồn lực xã hội và ảnh hưởng lớn hơn nhiều so với người bình thường, và họ nên là hình mẫu cho hành vi tuân thủ pháp luật. Nói đùa thôi, đừng để việc vi phạm pháp luật trở thành trò đùa. Sự nghiêm túc của luật pháp không dung thứ cho bất kỳ sự chế giễu nào dù là nhỏ nhất. Cuộc sống là một canh bạc lớn, và chỉ khi tuân thủ các ranh giới, bạn mới có thể có tiếng cười cuối cùng.